Mấy cô mấy chú coi hôm nay con làm một cuộc cách mạng con dùng lên với bà già nè. Con lị cho coi nè. Bà đang chửi con đó. Bà đang chửi con đó. Giờ con hả kiểu chửi như đàn gãy tay trâu. Công chúa ngủ trong rừng sở hữu lỗ tai cây là con đó. Chính hiệu là con đó. Giờ con lì nè. Thiệt con mệt quá rồi. Giờ không lì không được. Coi bà làm như con. Bà giết con được không? Trời ơi chết rồi, nói con này bà đi kiếm cái cây rồi. Chết con rồi cô vú rồi, thôi con rút lại nha chứ. Bà đi kiếm cây rồi bà phang bể đầu con thiệt á. Ôi thôi sợ quá trời, ai chứ bà già này bà làm thiệt á.